Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao có những người chỉ cần vài năm để đổi đời, còn bạn thì cố gắng rất lâu mà vẫn đứng yên? Không phải vì họ giỏi hơn bạn, không phải vì họ may mắn hơn bạn, mà vì có một khoảnh khắc trong đời họ đã làm điều mà rất nhiều người không dám làm. Họ ra quyết định. Không phải quyết định trong đầu, không phải quyết định nói cho vui, mà là quyết định đủ mạnh để thay đổi hướng đi của cả cuộc đời. Bởi vì có một sự thật không ai dạy chúng ta đủ rõ. Khoảnh khắc bạn ra quyết định, số phận của bạn bắt đầu. Cuộc sống chỉ là vấn đề của sự lựa chọn. Sự trì hoãn trong quyết định chính là lý do lớn nhất khiến con người sống mãi trong trạng thái dở dang. Phần lớn mọi người không bị đánh gục bởi nghịch cảnh, mà bị bào mòn bởi sự do dự kéo dài. Họ không rơi xuống vực sâu, họ chỉ đứng yên quá lâu. Cuộc đời của họ không sụp đổ, nhưng cũng không tiến lên. Và chính trạng thái ở giữa đó mới là thứ nguy hiểm nhất. Nó khiến bạn quen với việc chấp nhận, quen với việc tự an ủi, quen với việc nói rằng hiện tại cũng ổn. Nhưng ổn không phải là sống, ổn chỉ là tồn tại. Khi bạn không đưa ra quyết định rõ ràng cho cuộc đời mình, bạn đang âm thầm trao quyền kiểm soát cho hoàn cảnh, cho người khác, cho nỗi sợ. Bạn không bị ép buộc, bạn tự lùi lại. Và mỗi ngày trôi qua trong trạng thái đó, niềm tin vào bản thân bạn yếu đi một chút. Không phải vì bạn kém cỏi, mà vì bạn chưa dám chọn con đường của mình. Số phận không được tạo nên bởi một khoảnh khắc lớn, mà bởi những lựa chọn nhỏ lặp lại mỗi ngày. Nhiều người chờ một bước ngoặt lớn để đổi đời, nhưng họ không nhận ra rằng chính những lựa chọn nhỏ bé mới là thứ đang quyết định hướng đi của cuộc sống. Mỗi buổi sáng, bạn chọn thức dậy với mục đích hay buông trôi. Mỗi tối bạn chọn học hỏi hay tiêu thụ vô thức. Những lựa chọn đó có vẻ không quan trọng trong một ngày, nhưng lại cực kỳ quan trọng trong một năm và mang tính định mệnh trong một thập kỷ. Người thành công không hơn bạn ở xuất phát điểm, họ hơn bạn ở tiêu chuẩn lựa chọn. Họ hiểu rằng mỗi hành động nhỏ đều là một lá phiếu cho con người họ sẽ trở thành. Và khi bạn hiểu được điều đó, bạn sẽ ngừng coi nhẹ những quyết định tưởng như vô hại trong đời sống hàng ngày. Động lực chỉ là tia lửa, cam kết mới là ngọn lửa đủ mạnh để thay đổi cuộc đời. Động lực đến rồi đi, giống như cảm xúc. Có ngày bạn rất hứng khởi, có ngày bạn không muốn làm gì cả. Nếu bạn xây dựng cuộc đời dựa trên động lực, bạn đang xây trên nền đất lún. Những người đạt được thành công bền vững hiểu rằng họ không chờ cảm hứng để hành động, họ hành động vì đã cam kết. Cam kết là lời hứa bạn đưa ra với chính mình, ngay cả khi không ai nhìn thấy. Khi bạn cam kết, bạn không còn hỏi tôi có thích không, bạn hỏi tôi có làm hay không. Chính sự thay đổi trong câu hỏi đó tạo ra sự khác biệt khổng lồ. Cam kết giúp bạn vượt qua những ngày tệ hại, những lúc mệt mỏi, những khoảnh khắc muốn bỏ cuộc. Và điều kỳ diệu là khi bạn giữ cam kết đủ lâu, động lực sẽ quay trở lại, nhưng lần này nó đến từ sự tự tin và kết quả thực tế, không phải cảm xúc nhất thời. Mỗi quyết định lớn đều là một sự tái định nghĩa về con người bạn. Bạn không hành động khác đi cho đến khi bạn nhìn bản thân khác đi. Và bạn không nhìn bản thân khác đi cho đến khi bạn ra một quyết định đủ mạnh. Quyết định không chỉ là chọn làm gì, mà là chọn trở thành ai. Khi bạn quyết định mình là người không bỏ cuộc, bạn sẽ hành xử khác. Khi bạn quyết định mình là người kỷ luật, bạn sẽ đặt ra tiêu chuẩn mới cho chính mình. Những quyết định này không thay đổi thế giới ngay lập tức, nhưng chúng thay đổi cách bạn bước đi trong thế giới đó. Danh tính mới kéo theo hành vi mới kéo theo thói quen mới, và thói quen mới, theo thời gian, sẽ tạo ra một cuộc đời hoàn toàn khác. Đây chính là chuỗi thay đổi mà những người phát triển bản thân thực sự hiểu và áp dụng. Bạn không cần quyết định hoàn hảo, bạn cần quyết định rõ ràng. Rất nhiều người trì hoãn vì họ muốn chắc chắn, chắc rằng mình sẽ không sai, chắc rằng mình đã chuẩn bị đủ. Nhưng sự thật là không có quyết định nào đi kèm sự chắc chắn tuyệt đối. Cuộc sống không vận hành theo cách đó. Nó chỉ thưởng cho những người dám chọn một hướng và bước đi. Khi bạn chờ hoàn hảo, bạn đang trì hoãn sự trưởng thành. Sự rõ ràng không đến từ việc suy nghĩ thêm, mà đến từ việc hành động và điều chỉnh. Những người thành công không có ít sai lầm hơn bạn, họ chỉ không để sai lầm làm tê liệt khả năng ra quyết định. Một quyết định rõ ràng giúp bạn tập trung năng lượng. Nó loại bỏ sự phân tâm, sự lưỡng lự và những cuộc đối thoại nội tâm kéo dài. Và khi năng lượng được tập trung, kết quả sẽ bắt đầu xuất hiện. Mọi lý do chỉ là cách trí não bảo vệ vùng an toàn. Não bộ của bạn được lập trình để giữ bạn an toàn, không phải để giúp bạn vĩ đại. Mỗi khi bạn chuẩn bị thay đổi, nó sẽ thì thầm những lý do rất hợp lý. Chưa đủ giỏi, chưa đủ tiền, chưa đúng thời điểm. Những lý do đó nghe có vẻ thông minh, nhưng thực chất chỉ là hàng rào bảo vệ vùng an toàn. Nếu bạn luôn nghe theo chúng, bạn sẽ có một cuộc sống rất quen thuộc, nhưng không bao giờ mở rộng. Mọi bước tiến lớn đều đi kèm cảm giác bất an, và đó không phải dấu hiệu bạn đang đi sai, mà là dấu hiệu bạn đang đi lên. Những người phát triển bản thân thực sự không cố gắng loại bỏ nỗi sợ. Họ học cách hành động dù có nỗi sợ. Và chính điều đó tạo ra sự tự tin thật sự, không phải sự tự tin đến từ lời nói, mà đến từ trải nghiệm. Quyết định hôm nay không thay đổi kết quả ngay lập tức, nhưng nó thay đổi quỹ đạo cuộc đời. Khi bạn ra quyết định, ngày mai có thể vẫn giống hôm nay, nhưng một năm sau,
mọi thứ có thể khác hoàn toàn. Thời gian là đồng minh của những quyết định đúng. Vấn đề là bạn có kiên nhẫn để đi đủ lâu hay không? Nhiều người bỏ cuộc quá sớm vì họ không thấy kết quả ngay. Nhưng sự thay đổi thật sự luôn diễn ra âm thầm trước khi nó trở nên rõ ràng. Những người thành công hiểu rằng nếu hướng đi đúng, việc còn lại chỉ là tiếp tục bước. Sống có ý thức là sống với trách nhiệm cho từng lựa chọn nhỏ. Không lựa chọn cũng là một lựa chọn, không thay đổi cũng là một quyết định. Và khi bạn không chủ động, bạn đang để cuộc đời quyết định thay bạn. Người sống có ý thức hiểu rằng mỗi ngày mình đang bỏ phiếu cho con người mình sẽ trở thành. Và họ chọn bỏ phiếu một cách tỉnh táo. Không phải lúc nào cũng đúng, nhưng luôn có trách nhiệm. Đó chính là nền tảng của một cuộc đời có chủ đích và ý nghĩa. Cuộc đời bạn không đổi khi bạn hiểu thêm một điều mới. Nó đổi khi bạn dám ra quyết định và đi đến cùng với quyết định đó. Khoảnh khắc bạn ra quyết định, số phận của bạn bắt đầu. Cuộc sống chỉ là vấn đề của sự lựa chọn. Cảm ơn bạn đã dành thời gian cho chính mình. Chúc bạn bình an trên con đường phía trước.